Từ thời điểm cuối năm ngoái cho tới năm nay thì Hằng nhận được một số câu hỏi từ những cô chú Việt kiều đang có cái mong muốn là mua nhà ở tại Việt Nam để sau này về hưu, về để dưỡng già. Rồi một số anh chị hay là các bạn Việt kiều đang có cái định hướng là sẽ quay trở lại Việt Nam định cư cũng như là sinh sống, làm việc, kinh doanh lâu dài và mua bán đầu tư bất động sản. Thì mọi người đang rất là thắc mắc về cái quy trình cũng như là những cái giấy tờ khi mà luật mới ban hành, không biết là nó thực thi như thế nào hay là có gặp những cái khó khăn gì không. Và Hằng cũng đã đi tham khảo rất là nhiều nguồn thông tin cũng như là học hỏi rất là nhiều kinh nghiệm từ những anh chị đi trước chia sẻ, nên là hôm nay Hằng quyết định làm một cái video để có thể chia sẻ những cái thông tin cho những quý cô chú anh chị nào mà chúng ta đang có những cái câu hỏi thắc mắc tương tự. Thì Hằng hy vọng là cái video này có thể giúp ích hữu ích đến mọi người. Đầu tiên thì chúng ta sẽ giải thích cái thuật ngữ đó là Việt kiều. Thì ai sẽ được gọi là Việt kiều? Việt kiều thì sẽ có hai nhóm đối tượng. Đầu tiên là những người mà đã và đang có quốc tịch Việt Nam, hiện tại thì đang sinh sống và làm việc ở ngoài lãnh thổ Việt Nam. Nhóm đối tượng thứ hai đó chính là những người từng có quốc tịch Việt Nam nhưng mà hiện tại thì chưa có lại quốc tịch Việt Nam, nhưng mà họ có thể chứng minh được là mình có nguồn gốc là người Việt Nam. Luật mới đã mở rộng hơn cho nhóm đối tượng số 2 có thể mua bán bất động sản cũng như là đứng tên trên bất động sản ở tại Việt Nam. Những cô chú anh chị nào mà chúng ta đi làm ăn xa lâu năm ở nước ngoài và mình chưa có kịp cập nhật những cái giấy tờ hiện tại chứng minh mình là người có quốc tịch Việt Nam chúng ta vẫn có cơ hội để được mua bán và sở hữu bất động sản ở tại Việt Nam. Thì tại sao theo luật mới lại có lợi cho những người ở nhóm đối tượng số 2? Đó là những người mà có nguồn gốc Việt Nam Tại vì lúc trước những anh chị mà chúng ta khi mà mình mua bất động sản ở Việt Nam thì mình sẽ mua theo cái diện đó chính là người nước ngoài mua bất động sản ở tại Việt Nam. Nhưng mà khi mà mua như vậy thì chúng ta sẽ có những cái điều kiện ràng buộc nhất định. Tức là cái số lượng mà mua thì sẽ không quá 30% của một cái tòa nhà hay là một cái dự án đó. Tiếp theo đó là cái giá bán sẽ cao hơn từ 8 đến 10% so với người Việt Nam. Và về pháp lý thì sẽ có cái thời hạn sử dụng. Cho nên khi mà luật mới ban hành, quý cô chú và anh chị chúng ta được phép đứng tên trên bất động sản ở tại Việt Nam, được hưởng những cái ưu đãi quyền lợi của một người công dân Việt Nam thì chúng ta rất là vui. Và bây giờ thì Hằng sẽ chia sẻ về cái quy trình để chúng ta có thể sở hữu bất động sản ở tại Việt Nam. Đầu tiên bước 1 là quý cô chú và anh chị chúng ta cần phải có cái hộ chiếu mang quốc tịch Việt Nam. Với những ai mà chúng ta đang ở nước ngoài, ví dụ như là ở Mỹ, ở Đức, ở Canada hay là ở Đài Loan, nói chung là ở nước ngoài là cái nước sở tại của mình mà cho phép mình được làm song tịch thì quý anh chị chúng ta nên đi làm một cái hộ chiếu mang quốc tịch Việt Nam luôn. Cái thứ hai đó chính là mình sẽ nhập cảnh vào Việt Nam bằng cái hộ chiếu mang quốc tịch Việt Nam. Và bước thứ ba đó chính là mình sẽ đi làm căn cước công dân. Hiện tại thì sẽ là căn cước công dân gắn chip. Ở đây thì Hằng cũng có nhận được một số câu hỏi đại loại như là cô chú đã có cái hộ chiếu mang quốc tịch Việt Nam rồi thì đã được công nhận là người Việt Nam hay chưa? Đã đủ giấy tờ chưa? Thì câu trả lời ở đây là được công nhận là người mang quốc tịch Việt Nam nhưng chưa đầy đủ giấy tờ để chứng minh mình là một người công dân Việt Nam. Ở đây thì Hằng sẽ loại trừ cái trường hợp đó là có một số cô chú anh chị chúng ta sẽ xem trên cái hộ chiếu của mình mình sẽ có ở ngay cái mục mà số ID number mình coi là mình có cái số căn cước hay là số chứng minh nhân dân cũ không. Tức là có nhiều quý cô chú và anh chị chúng ta đi nước ngoài định cư, đi nước ngoài sinh sống và làm việc mà mới những cái thời gian gần đây khoảng tầm trên dưới 10 năm thì mình vẫn còn cái chứng minh nhân dân cũ, căn cước cũ thì nó sẽ vẫn hiện trên cái hộ chiếu thì đó vẫn được công nhận là một người công dân Việt Nam. Thì chúng ta sẽ đi làm cái căn cước công dân, tức là hiện tại là cái căn cước công dân gắn chip Thì tại sao cái căn cước công dân gắn chip này lại quan trọng? Tại vì chúng ta sẽ dùng để làm các giao dịch về hành chính, các thủ tục giấy tờ nè. Rồi tiếp theo nữa là mình sẽ làm thanh toán chuyển khoản ở ngân hàng Tức là từ ngày 1 tháng 7 năm 2024 thì luật mới ban hành là khi các giao dịch chuyển khoản ngân hàng nếu như mà trên 10 triệu đồng thì mình sẽ đều phải làm cái sinh trắc học vân tay. Hoặc là tổng cái giá trị mà mình chuyển khoản trong một ngày nếu mà hơn 20 triệu thì mình cũng phải làm cái sinh trắc học vân tay. Mà muốn làm cái sinh trắc học vân tay này thì chúng ta phải có căn cước công dân gắn chip đồng bộ với lại cái hệ thống ngân hàng. Đồng thời thì có cái căn cước công dân, có cái số ID thì mình sẽ đồng bộ kết nối được với cái dữ liệu quốc gia. Và làm sao để có được căn cước công dân gắn chip? Thì theo luật căn cước công dân năm 2014, điều kiện để một người công dân làm được căn cước công dân gắn chip, điều kiện đầu tiên đó chính là phải đủ và trên 14 tuổi.
Điều kiện thứ hai là phải có thường trú và tạm trú ở tại Việt Nam. Về thường trú và tạm trú tức là mình phải có một cái giấy tờ chứng minh xác định là mình đang ở Việt Nam, ở một cái địa chỉ hay là một cái nhà có cái địa chỉ cụ thể rõ ràng, hoặc là mình có người nhà hoặc là người quen ở Việt Nam có cái sự cam kết bảo lãnh nhập cái hộ khẩu vào ở tại Việt Nam, có thể nhờ làm cái thường trú hoặc tạm trú, hoặc là mình cũng có thể tự làm, tức là chúng ta sẽ đi thuê một căn nhà hay là một căn hộ khoảng tầm vài tháng, mình sẽ nhờ chủ nhà làm cho mình cái tạm trú, tạm vắng. Khi mà mình đầy đủ tất cả các giấy tờ á, thì mình sẽ đi ra công an, họ sẽ làm cho mình một cái giấy tạm trú và họ đóng mộc ở trên đó. Thì cái trường hợp làm tạm trú vẫn được nha quý anh chị. Thì hồi trước nếu mà quý anh chị chúng ta về để mình làm các giấy tờ căn cước á, thì chúng ta sẽ phải ở lại tại Việt Nam có một cái khoảng thời gian tối thiểu là từ 6 đến 12 tháng. Nhưng mà hiện tại bây giờ thì không còn việc mà mình ở lại lâu như thế. Rồi chúng ta về thì chúng ta có thể làm ngay được luôn. Thì đâu đó mất khoảng trung bình tầm 4 tuần, tức là hơn 1 tháng một chút. Thì sau khi mà mình làm được cái tạm trú tạm vắng xong á, thì quý anh chị chúng ta ổn định được chỗ ở, mình sẽ lên trên công an phường để mình lấy một cái mã số định danh. Đó, sau khi mà có cái mã số định danh cá nhân đó cùng với các giấy tờ hồ sơ nhân thân cá nhân, mình sẽ lên trên công an quận để mình lấy vân tay rồi lấy khuôn mặt để mình tiến hành các quy trình tiếp theo để làm căn cước công dân. Và sau đây là một số trường hợp mà quý cô chú anh chị chúng ta gặp phải khi mình làm hộ chiếu mang quốc tịch Việt Nam và làm căn cước công dân. Trường hợp số 1 đó là có một cô sinh năm khoảng tầm 1960 á, thì cô đi qua bên nước ngoài tầm năm 1975 và bây giờ về Việt Nam sinh sống thì muốn làm được cái hộ chiếu mang quốc tịch Việt Nam. Thì lúc đó là cô thiếu cái giấy khai sinh. Cô nhớ là cái thời điểm đó là khi mình đi, mình ở đâu quận 3 ở ngay đường Lê Văn Sĩ á, thì đó là con cháu mới bắt đầu là lên, người ta bảo là không có thông tin, không trích lục được, nên là cả nhà rất là buồn. Nhưng mà sau đó thì cũng được gợi ý, cũng được người này người kia chia sẻ, tại vì đường Lê Văn Sĩ là từ quận 3, quận Tân Bình, quận Phú Nhuận luôn. May mắn đã tìm thấy được cái giấy khai sinh, đã trích lục được ở ngay quận Phú Nhuận. Đó là một cái điều rất là vui. Trường hợp thứ hai đó chính là có một cặp anh chị lúc trước khi đi Việt Nam á, thì có sở hữu nhà bất động sản tại Việt Nam, nhưng mà sau một khoảng thời gian bây giờ muốn quay trở lại Việt Nam thì nộp các giấy tờ á, thì có nhờ là để xác thực coi cái căn nhà đó hồi trước mình có từng ở Việt Nam, mình từng là người Việt Nam á, nhưng mà bây giờ thì cái số nhà đó đã thay đổi bằng một cái số nhà khác, cho nên là các chính quyền địa phương khi mà họ đến thực tế để họ xác thực á, thì họ lại nói không phải, nên là anh chị phải làm một cái mail gọi là forward thêm, nói là lúc trước khi đi thì số nhà này, nhưng mà sau đó thì tôi có nghe thông tin là đã đổi. Và trường hợp thứ ba đó là có một bạn, bố mẹ bạn ấy là người Việt Nam, đi ra nước ngoài làm ăn sinh sống và sinh bạn ra và lấy quốc tịch cho bạn là ở nước ngoài. Thì bây giờ bạn hỏi là liệu mình có được làm cái hộ chiếu mang quốc tịch Việt Nam hay không? Thì câu trả lời sẽ là có. Bạn chỉ cần lên lại số quán, nộp cái giấy tờ, ví dụ như là giấy khai sinh của ba mẹ nè, có chủ quốc tịch Việt Nam, hoặc là những cái giấy tờ liên quan để mình hỗ trợ mình làm là đều được nha. Trường hợp thứ tư, đây là một cái trường hợp mà Hằng phải nói là có rất là nhiều quý cô chú anh chị chúng ta thắc mắc. Đó chính là khi mà mua bất động sản ở Việt Nam rồi mình nhờ người quen, nhờ người thân đứng tên được không? Thì cái câu trả lời của Hằng ở đây, một cái lời khuyên của Hằng chân thành, đó chính là khuyến cáo là không nên. Tài sản bất động sản của mình thì tốt nhất nên là mình đứng tên, mình được quyền quyết định, mình được quyền sở hữu và định đoạt cái tài sản đó. Có một cái chú trước đó là mua bất động sản thì có cháu trai đứng tên á, cháu lấy vợ, hai vợ chồng bắt đầu là có xung đột là ly hôn, cho nên là bây giờ chú muốn bán cái tài sản đó thì nó rất là khó khăn, nói chung là mất rất là nhiều thời gian. Nên là nếu mà quý anh chị, cô chú mà chúng ta mua bất động sản thì mình đứng tên, cảm thấy là đi lại về nó mất thời gian á, mình sẽ ủy quyền cho người quen hoặc người thân ở đây để cho thuê hoặc là mua bán hoặc là quản lý căn nhà của mình. Rồi trường hợp tiếp theo đó chính là có một số anh chị chúng ta bị lệch cái thông tin ở trên giấy khai sinh, nên là khi mà các cơ quan chính quyền họ chia sẻ lại thì họ kêu là thông tin tên bị không khớp này, là ngày tháng năm này nó bị lệch, ngày thì thành tháng, tháng thì thành năm. Thì cái điều này có thể xử lý được không? Thì câu trả lời sẽ là xử lý được. Mình đi xét nghiệm ADN này, hoặc là mình cần những cái giấy tờ khác liên quan, mình nộp, mình bổ sung, mình giải thích càng nhiều thông tin thì càng tốt, thì chúng ta vẫn có thể làm được nha. Trường hợp cuối cùng đó chính là về việc mình đi làm căn cước công dân. Thì đây là cái trường hợp Hằng thấy là đa phần ai cũng gặp hết ấy. Ví dụ như là cùng một cái quy trình đó ở tỉnh này thì có những người ta làm rất là nhanh, rất là trơn tru, khoảng tầm tuần thôi hoặc vài tuần thôi là có cái căn cước công dân thông báo nhận rồi. Còn cùng cái quy trình đó nhưng mình làm ở tỉnh khác
thì đã rất là lâu, có người vài tháng, có những người lại 1 đến 2 năm cũng chưa làm được. Cách tốt nhất á, mình làm căn cước công dân ở tại thành phố Hồ Chí Minh, rồi sau khi mà có cái căn cước công dân đó thì mình chuyển đi đâu cũng được. Quý cô chú và anh chị chúng ta, khi mà mình nhập cảnh vào Việt Nam á, sau khi mà mình tìm được ví dụ như là căn nhà hay là căn hộ nào đó mình thuê tầm một vài tháng, mình làm cái tạm trú tạm vắng, thì ở đây Hằng cũng có những cái căn hộ, Hằng thì chuyên về căn hộ hơn. Vinhome Central Park hay là Vinhome Ba Son hay là Metropole, khu Thảo Điền, khu An Phú, Thạnh Mỹ Lợi, hoặc là ở quận 9 Thủ Đức thì Hằng sẽ có Vinhome Grand Park. Có nhu cầu cần thuê ngắn hạn thì cứ liên hệ với Hằng. Và đó là một số chia sẻ của Hằng đến quý cô chú và anh chị. Nếu như mà ai chúng ta có những cái trường hợp khác mà mình đã xử lý được thì chúng ta hãy comment bình luận để chia sẻ với mọi người. Nếu mà quý cô chú anh chị nào chúng ta cần hỗ trợ thêm thông tin thì cứ liên hệ với Hằng số điện thoại. Để số điện thoại đó Hằng có dùng Zalo này, Viber này. Xin chào và hẹn gặp lại. Đây là cái không gian, cái nơi mà Hằng đang vừa mới quay cái video nha. Một quán cà phê Trung Nguyên ở ngay đường D9 ở trong Vinhome Grand Park. Đây là cái khu thấp tầng này. Quán này rất là nhiều cây xanh, rất là mát luôn. Bây giờ Hằng sẽ đi ra ngoài này nha. Phía trước thì mình sẽ có một cái kênh nước trong xanh, với lại có một bãi cỏ rất là mát luôn, là hàng dừa này. Ở dưới này không khí rất là thoải mái, rất là dễ chịu, mọi thứ cảm giác rất là bình yên luôn nè mọi người. Đó, đi thẳng ra kia sẽ là sân golf với lại trung tâm thương mại này.